Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Con đường giải thoát. Bát chánh đạo, tập 6, bạn kiếm sống như thế nào quyết định mức độ an lạc. Trong tập trước, chúng ta đã nói về chánh nghiệp những hành động đúng đắn trong đời sống hàng ngày. Thông qua việc từ bỏ sát sinh, trộm cắp và hành vi gây tổn hại trong dục, chánh nghiệp đặt nền tảng cho một đời sống đạo đức trong sáng. Đây là bước cho thấy rõ rằng con đường tu tập không tách rời khỏi hành vi cụ thể, mà được thể hiện ngay trong cách ta sống và hành xử mỗi ngày. Sau khi lời nói và hành động đã được đặt trên nền tảng đúng đắn thông qua chánh ngữ và chánh nghiệp, con đường bát chánh đạo tiếp tục đi vào một lĩnh vực rất gần gũi với đời sống hàng ngày, nhưng lại có ảnh hưởng sâu sắc đến tâm thức. Đó là cách con người kiếm sống. Bởi vì phần lớn thời gian và năng lượng của mọi người đều được dành cho công việc mưu sinh. Nếu cách kiếm sống đi ngược lại với tỉnh thức và từ bi, thì dù có tu tập ở những phương diện khác, sự xung đột nội tâm vẫn âm thầm tồn tại. Và đó chính là lý do vì sao Đức Phật đặt chánh mạng như một yếu tố quan trọng trong bát chánh đạo. Chánh mạng không đơn thuần là có một nghề nghiệp hợp pháp hay được xã hội chấp nhận. Trong Phật giáo, chánh mạng là cách mưu sinh không gây tổn hại, không nuôi dưỡng tham, sân si và không làm gia tăng khổ đau cho mình hay cho người khác. Đức Phật chỉ ra rằng có những phương thức kiếm sống, dù mang lại lợi ích vật chất, nhưng lại gieo rắc đau khổ và bất an trên diện rộng, và vì vậy không phù hợp với con đường giải thoát. Trong giáo lý, có 5 loại nghề nghiệp được nêu rõ là không nên theo đuổi nếu muốn đi trên con đường tỉnh thức. Đó là buôn bán vũ khí, bởi nó trực tiếp phục vụ cho bạo lực và giết chóc; buôn bán sinh mạng, bao gồm việc mua bán người hoặc khai thác sự sống của sinh linh khác; buôn bán thịt với mục đích sát sinh; buôn bán các chất gây nghiện làm mê mờ tâm trí; và buôn bán chất độc. Những nghề này, dù được thực hiện gián tiếp, vẫn góp phần duy trì và lan rộng khổ đau trong xã hội. Tuy nhiên, chánh mang không chỉ giới hạn ở việc tránh 5 loại nghề này. Một công việc có thể không nằm trong danh sách bị cấm. Nhưng nếu được thực hiện bằng sự gian dối, bóc lột, lừa đảo hay gây tổn hại lâu dài cho người khác, thì nó vẫn đi ngược lại tinh thần của chánh mạng. Ngược lại, một công việc bình thường, khi được thực hiện với sự trung thực, trách nhiệm và thiện chí, có thể trở thành một phần của con đường tu tập. Chánh mang đòi hỏi con người phải nhìn sâu vào mối liên hệ giữa công việc và tâm thức. Khi một người kiếm sống bằng cách làm tổn hại kẻ khác, tâm rất khó có được sự an ổn. Ngược lại, khi công việc nuôi dưỡng đời sống một cách chân chính, nó tạo ra một nền tảng vững chắc cho sự bình an nội tâm. Điều này không có nghĩa là ai cũng có thể lập tức thay đổi nghề nghiệp. Đức Phật không khuyến khích những quyết định vội vàng hay cực đoan. Điều quan trọng hơn là thái độ tỉnh thức, sự trung thực và nỗ lực điều chỉnh dần dần cách mưu sinh của mình theo hướng ít gây hại nhất có thể. Chánh mang cũng nhấn mạnh rằng tu tập không tách rời khỏi đời sống xã hội. Một người không thể sống hai cuộc đời song song. Một bên là tu tập trong thiền đường và một bên là bất chấp đạo đức trong công việc. Khi con đường tu tập và đời sống mưu sinh được thống nhất, sự phân mạnh nội tâm bắt đầu được hàn gắn. Con người không còn phải che giấu, biện minh hay tự mâu thuẫn với chính mình. Khi lời nói, hành động và cách mưu sinh đều được đặt trên nền tảng đúng đắn, đời sống đạo đức của con người trở nên tương đối ổn định. Nhưng con đường bát chánh đạo không dừng lại ở đó, bởi vì dù đạo đức có được thiết lập, nếu tâm vẫn buông lung, thiếu nỗ lực và dễ bị cuốn theo thói quen cũ, thì sự chuyển hóa vẫn chưa thể đi xa. Và chính vì vậy, trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào chánh tinh tấn yếu tố nói về nỗ lực đúng đắn, năng lượng đúng đắn cần thiết để duy trì và làm sâu sắc toàn bộ con đường tu tập. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.